Sáu làm công việc nhà ghiết á để chiều đi đám cưới. Ở quê Sáu lâu lắm rồi mới có tiệc gả cưới như vậy á cả nhà. Sáu đốn lá ghiết để phơi á làm cái chòi gần cống. Lúc này vô mùa sổ vuông buổi sáng á, Sáu cất cái chòi gần mé cống để tiện canh giờ sổ vuông. Đốn lá xong rồi nhìn mấy trái đu đủ chín á, Sáu leo lên hái. Đu đủ mùa này mau chín lắm nên ngày nào Sáu cũng ra thăm vườn vậy á. Rồi đi quầy vô Sáu cho cá rô ăn. Cá rô này một ngày Sáu cho ăn có một lần à. Nhìn nó lết lên ăn thấy cưng quá à cả nhà ơi. Thức ăn chính của nó là cám chả. Cám này Sáu cũng mua để dành cho heo ăn. Hai con heo này Sáu nuôi chắc cũng vô 100 kg rồi đó. Ít ngày nữa Sáu kêu lái bán. Còn mấy con heo con được rồi Sáu mua bê lớn rồi đó. Cho heo ăn rồi lên đồ đi đám cùng Sáu nha cả nhà ơi. Đám cưới này sáng rước dâu á, chiều mới đẩy khách á. Nhìn cô dâu luôn luôn nào cũng cười tươi nhìn cưng quá. Chúc hai em trăm năm hạnh phúc nha. Đám cưới này đãi 4 món với món trái cây tráng miệng là 5 món á cả nhà. Sáu mời cả nhà cùng ăn nha. Ở quê Sáu dùng nuôi tôm cua á, nên không có đãi mấy món đó. Nếu đãi cũng ít người ăn. Trừ khi người thân ở vùng trên không có nuôi tôm cua á, mới đãi mấy món đó. Ăn rồi lại chơi khoảng 8 giờ là Sáu về. Bởi vì bỏ con gái út ở nhà có một mình nè.